Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi khi, không khí trong căn nhà nhỏ vẫn mang vẻ bình dị của những ngày thường. Bé Hakan đang ngồi trên chiếc xe đẩy nhỏ, tự mình đi lại khắp căn phòng. Cậu bé còn nhỏ. Có lẽ Hakan chưa thể hiểu hết những câu chuyện của người lớn. Chưa hiểu vì sao cha ruột của mình là Ali lại không thể ở bên cạnh mỗi ngày. Chưa hiểu vì sao căn nhà nhỏ này lại có lúc đầy ắp tiếng cười, có lúc lại chìm trong những khoảng lặng nặng nề. Nhưng dù thế nào, Sakina vẫn luôn quan tâm và chăm sóc Hakan rất cẩn thận. Cô để ý từng bữa ăn của con, từng giấc ngủ, từng lần Hakan nghịch ngợm đi lại trong nhà. Có lẽ Sakina hiểu rằng một đứa trẻ không cần phải biết quá nhiều về những mâu thuẫn của người lớn. Điều Hakan cần nhất lúc này chỉ là được lớn lên trong sự quan tâm, được yêu thương và được cảm thấy mình luôn có một mái nhà để trở về. Trong khi Hakan vẫn chơi quanh phòng, Sakina lại nghĩ đến mảnh đất mới. Đó là nơi cô đã đặt vào rất nhiều hy vọng. Sau những tranh chấp, những ngày tháng thấp thỏm vì căn nhà cũ, Sakina hiểu rằng mình không thể tiếp tục sống mà không có một sự chuẩn bị rõ ràng cho tương lai. Vì vậy, vừa gặp nhiếp ảnh gia, cô liền hỏi: máy cày hôm qua đã đến chưa? Sakina vẫn đang chờ máy cày đến để san phẳng mảnh đất, bởi nền đất ở đó còn gồ ghề. Có những chỗ cao, những chỗ thấp, có những phần đất chưa thể xây dựng ngay được. Muốn bắt đầu dựng một căn nhà mới, trước hết cô phải làm cho mảnh đất trở nên bằng phẳng. Đó là việc đầu tiên, cũng là bước khởi đầu cho một cuộc sống mà Sakina vẫn luôn mơ đến. Một nơi không còn bị ai dùng giấy tờ để đe dọa cô. Một nơi mà cô có thể tự tay dựng nên từng bức tường. Một nơi đủ an toàn để các con có thể trở về bên mẹ. Nhưng nhiếp ảnh gia nói rằng máy cày vẫn chưa đến. Có lẽ Sakina hơi thất vọng, bởi những việc lớn trong cuộc sống của cô thường không thể diễn ra nhanh như cô mong muốn. Chờ những thủ tục mà cô chưa từng có kinh nghiệm để tự mình làm. Nhưng Sakina không để sự chờ đợi ấy làm mình dừng lại. Cô tiếp tục hỏi về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Cô hỏi hồ sơ đất đã được đăng ký trên hệ thống hay chưa. Giọng Sakina không lớn, nhưng trong đó có sự cẩn thận và cả nỗi lo lắng. Cô nói rằng cô không muốn bất cứ vấn đề nào xảy ra thêm một lần nữa. Có lẽ sau chuyện mảnh đất cũ bị Karim đứng tên, Sakina đã hiểu quá rõ cảm giác bất lực khi bao công sức của mình lại không được pháp luật ghi nhận. Cô từng nghĩ căn nhà mình dựng lên bằng đôi tay, bằng những ngày lao động vất vả, bằng những khoản tiền dành dụm ít ỏi, thì đương nhiên phải thuộc về mình. Nhưng rồi mọi thứ lại trở thành một cuộc tranh chấp đau lòng, chỉ vì những giấy tờ đứng tên người khác. Vì vậy lần này, Sakina không muốn tin tưởng vào lời nói suông nữa. Cô cần mọi thứ rõ ràng, cần giấy tờ được đăng ký đầy đủ, cần tên mình có trong hệ thống, cần một sự bảo đảm để sau này mẹ con cô không phải tiếp tục sống trong cảnh lo sợ bị đuổi đi. Nhiếp ảnh gia nghe Sakina nói rồi trấn an cô. Anh cho biết hôm qua mình đã hoàn tất các thủ tục cần thiết. Mảnh đất đã được sang tên cho Sakina. Đó có lẽ là một tin khiến cô phần nào nhẹ lòng. Không phải vì từ nay mọi khó khăn đã biến mất, mà bởi ít nhất mảnh đất mới này đã bắt đầu có một sự xác nhận rõ ràng, một nền móng trên giấy tờ. Trước khi Sakina có thể dựng lên một nền móng thật sự bằng gạch, xi măng và mồ hôi. Nhưng để bắt đầu xây dựng, Sakina vẫn cần thêm tiền. Nhiếp ảnh gia nói rằng anh phải đến ngân hàng để làm thủ tục vay thế chấp. Tuy nhiên, hệ thống ngân hàng lại đang gặp lỗi. Vì vậy, họ có lẽ phải đến ngân hàng Mellat để tiếp tục hoàn thành hồ sơ. Muốn làm thủ tục vay thế chấp, cần phải xin giấy phép từ chính quyền địa phương. Cũng cần đóng một số khoản phí. Và khoản vay này sẽ được trả góp theo từng đợt. Không thể chỉ mang tiền mặt đến rồi giải quyết mọi việc trong một ngày. Nghe qua, đó là rất nhiều thủ tục, rất nhiều giấy tờ, rất nhiều việc mà Sakina chưa từng quen thuộc. Nhưng cô hiểu, muốn có một mái nhà ổn định, cô phải kiên nhẫn đi qua từng bước như vậy. Không thể nóng vội, không thể bỏ qua, cũng không thể để bất kỳ sơ suất nào làm hỏng hy vọng mà cô đang cố gìn giữ. Hôm nay lại là cuối tuần, nhiều nơi đều nghỉ.
Vì thế, những công việc còn dang dở, có lẽ phải chờ thêm một thời gian nữa. Nhưng Sakina không trách móc. Cô chỉ lặng lẽ cảm ơn nhiếp ảnh gia. Cảm ơn vì anh đã giúp cô xử lý những thủ tục mà cô không biết bắt đầu từ đâu. Cảm ơn vì đã không bỏ mặc cô. Giữa những ngày cô vừa phải lo cho Hakan, vừa phải chăm căn nhà, vừa phải nghĩ đến tương lai của các con. Có lẽ với nhiều người, giấy tờ đất, hồ sơ ngân hàng hay một chiếc máy cày chỉ là những chuyện bình thường. Nhưng với Sakina, đó là từng bước nhỏ để đi đến một điều lớn hơn. Là cơ hội để cô có một mảnh đất thật sự thuộc về mình. Là hy vọng để một ngày nào đó, cô có thể dựng lại mái nhà cho các con. Và là niềm tin rằng, sau tất cả những mất mát, tranh chấp và bất công, mẹ con cô vẫn có thể bắt đầu lại. Trên chính mảnh đất mà Sakina đã cố gắng giữ lấy bằng tất cả sức lực của mình. Sau khi sắp xếp xong những việc cần làm ở nhà, Sakina cùng nhiếp ảnh gia đưa bé Hakan lên thành phố. Hôm nay, cô có hai việc nhỏ nhưng rất cần thiết. Một là đưa Hakan đi cắt tóc. Hai là thay một bình ga mới cho căn nhà. Nghe qua, đó chỉ là những công việc bình thường của cuộc sống hàng ngày. Nhưng với Sakina, đều là một niềm vui âm thầm. Bởi cuộc sống của cô chưa bao giờ dư dả. Muốn mua gì cũng phải cân nhắc. Muốn đi đâu cũng phải tính toán. Và đôi khi, chỉ một chuyến xe lên thành phố cũng là cả một kế hoạch nhỏ mà cô phải chuẩn bị từ trước. Một lúc sau, Sakina cùng Hakan đã đến nơi. Thành phố đông đúc hơn vùng núi. Xe cộ qua lại, người mua bán tấp nập. Tiếng nói chuyện, tiếng bước chân, tiếng xe chạy. Tất cả khiến không gian khác hẳn với căn nhà nhỏ yên tĩnh nơi Sakina vẫn sống mỗi ngày. Trước khi đưa Hakan đi cắt tóc, Sakina ghé mua một ít thức ăn và trái cây. Không phải những món gì quá đắt tiền, chỉ là vài thứ cần thiết cho bữa cơm. Một chút trái cây để cả nhà có thêm đồ ăn. Có lẽ Sakina luôn nghĩ như vậy. Dù cuộc sống còn nhiều thiếu thốn, Hakan còn nhỏ, cậu bé đang lớn. Và Sakina không muốn tuổi thơ của con, hay những ngày phải nhìn mẹ lo lắng vì từng khoản tiền. Sau khi mua xong đồ ăn, Sakina đưa Hakan đến một tiệm cắt tóc nhỏ trong thành phố. Cậu bé ngồi trên ghế, đôi mắt tròn xoe nhìn xung quanh. Nhưng điều khiến Sakina vui nhất là Hakan rất hợp tác. Cậu bé không quấy khóc, không khó chịu. Có lẽ Hakan cảm nhận được mẹ đang ở bên cạnh. Chỉ cần Sakina ngồi gần đó, nhìn con bằng ánh mắt dịu dàng, cậu bé dường như đã thấy yên tâm hơn rất nhiều. Một lúc sau, mái tóc của Hakan cũng được cắt xong. Cậu bé bỗng trở nên gọn gàng hơn, sáng sủa hơn và vô cùng bảnh trai. Sakina nhìn con trai, trong lòng không giấu được niềm vui. Có những niềm vui của một người mẹ rất giản dị, không phải là những điều lớn lao, chỉ là nhìn con được ăn no, được mặc sạch, được cắt một mái tóc gọn gàng, được lớn lên khỏe mạnh như những đứa trẻ khác. Nhưng với Sakina, những điều nhỏ bé ấy lại là động lực để cô tiếp tục cố gắng. Sau đó, Sakina cùng Hakan quay trở lại xe của người tài xế quen thuộc. Mọi người lại lên đường về nhà. Khi về đến nhà, việc đầu tiên Sakina làm là cho Hakan bú sữa. Sau chuyến đi dài, cậu bé có lẽ cũng đã mệt. Nhìn Hakan uống sữa một cách ngoan ngoãn. Khoảnh khắc ấy, căn nhà nhỏ dường như yên bình hơn một chút. Không còn tiếng xe, không còn những lo toan ngoài thành phố. Chỉ còn một người mẹ, một đứa con nhỏ và sự yêu thương mà Sakina vẫn cố gìn giữ mỗi ngày. Sau đó, cô lấy những món đồ vừa mua trên thành phố ra, rồi cùng nhiếp ảnh gia ăn trưa. Bữa ăn không quá cầu kỳ, nhưng với Sakina, được ngồi xuống sau một buổi sáng tất bật cũng đã là một khoảng nghỉ quý giá. Trong lúc ăn, Sakina vui vẻ nói rằng hôm nay gà mái đã đẻ được 4 quả trứng. 4 quả trứng. Với nhiều người, đó chỉ là một chuyện nhỏ. Nhưng với Sakina, đó là một dấu hiệu tốt. Đàn gà khỏe mạnh. Cuộc sống trong sân nhà vẫn đang tiếp diễn. Và công sức cô bỏ ra mỗi ngày đã bắt đầu mang lại thành quả.
Sakina vẫn tưới nước cho cây mỗi ngày. Dù nắng nóng, dù có những hôm mệt rã rời, dù trong lòng vẫn còn rất nhiều nỗi lo về Karim, về mảnh đất, về tương lai của các con, cô vẫn không bỏ quên khu vườn. Bởi Sakina hiểu rằng cây cối muốn sống thì phải được chăm, đàn gà muốn lớn thì phải được cho ăn, và một mái nhà muốn có hơi ấm thì phải có người chịu khó vun vén từng ngày. Nhìn những thành quả nhỏ trước mắt, những quả trứng mới, những luống rau đang nhú lên, những cây cà tím bắt đầu ra hoa, Sakina cũng cảm thấy vui mừng. Có lẽ đó là niềm vui của một người phụ nữ đã quá quen với việc tự mình làm mọi thứ. Tự tưới cây, tự nuôi gà, tự chăm con, tự sửa sang từng góc nhà và tự cố gắng sống tiếp. Dù không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì, nhưng phía sau những niềm vui ấy, Sakina vẫn mang trong lòng một nỗi lo lớn. Bởi những gì cô đang cố gắng gây dựng có thể bị Karim phá hỏng bất cứ lúc nào. Căn nhà hiện tại vẫn chưa thật sự an toàn. Mảnh đất cũ vẫn còn là một ký ức đau lòng. Và Sakina hiểu rằng cô phải xây dựng căn nhà mới càng sớm càng tốt. Không chỉ để có một chỗ ở ổn định, mà để các con có nơi trở về. Để không ai có thể tiếp tục dùng đất đai, giấy tờ hay những lời đe dọa để khiến mẹ con cô phải sống trong sợ hãi. Sakina dự định ngày mai sẽ tiếp tục ra vườn. Cô muốn chuẩn bị một chỗ thật phù hợp cho gà mái đẻ trứng. Có lẽ những con gà này là do chủ cũ để lại. Chúng đã quen với máng ăn, quen với khoảng sân, quen với những góc chuồng cũ. Vì vậy, Sakina muốn giữ cho chúng có một nơi an toàn. Một chỗ có bóng mát, có thức ăn và có thể đẻ trứng mà không bị quấy rầy. Cô cũng luôn phải đóng kín cổng sân. Bởi nếu để cổng mở, đàn cừu bên ngoài có thể đi vào và ăn hết cây cối trong vườn. Với Sakina, từng luống rau đều rất quý. Từng cây non đều là công sức. Chỉ cần đàn cừu đi qua một lần, chúng có thể ăn sạch những mầm cây mà cô đã phải tưới nước, chăm sóc suốt nhiều ngày. May mắn là lần này, rau trong vườn phát triển tốt hơn trước. Những mầm rau đã cao khoảng 2 cm, chưa nhiều, chưa đủ để gọi là một khu vườn xanh tốt. Nhưng đối với Sakina, đó đã là một khởi đầu đáng hy vọng. Sau đó, cô vẫn phải tiếp tục tưới nước cho rau, phải kiểm tra đất, phải xem cây có bị sâu hay không. Cây cà tím cũng đã bắt đầu ra hoa. Những bông hoa nhỏ giữa khu vườn khô cằn khiến Sakina cảm thấy vui hơn. May mắn là những cây bí vẫn chưa bị sâu bệnh. Bởi ở vùng núi Zagros khô cằn này, để một cái cây có thể lớn lên chưa bao giờ là điều dễ dàng. Đất khô, nắng gắt, nguồn nước không phải lúc nào cũng đầy đủ. Có những loại cây gần như không thể phát triển tự nhiên. Chỉ những cây chịu hạn tốt mới có thể sống sót. Hoặc phải ở những nơi có nước chảy đều, có nguồn nước liên tục, thì cây cối mới có thể xanh lên từng ngày. Vì vậy, mỗi luống rau Sakina trồng được, mỗi bông cà tím nở ra, mỗi quả trứng đàn gà để lại, đều không chỉ là thành quả của thiên nhiên, mà còn là thành quả của sự kiên nhẫn, của đôi tay người phụ nữ ngày nào cũng cúi xuống tưới nước, và ngày nào cũng cố gắng gìn giữ một chút sự sống giữa những tháng ngày đầy lo âu. Có lẽ Sakina vẫn chưa biết tương lai của mình sẽ đi về đâu. Nhưng nhìn Hakan với mái tóc mới, nhìn 4 quả trứng trong ổ, nhìn những mầm rau đang lớn dần ngoài sân, cô vẫn có thể tin rằng chỉ cần mình không bỏ cuộc, chỉ cần tiếp tục làm việc và hy vọng, thì rồi một ngày nào đó, mẹ con cô cũng sẽ có được một mái nhà thật sự bình yên. Sáng sớm hôm nay, Zoya được nhiếp ảnh gia đưa từ nhà Karim trở về để gặp mẹ Sakina. Mấy ngày trước, Sakina đã đến nhà Karim để thăm các con. Quá nhớ mẹ. Zoya khóc lóc và đòi về thăm mẹ. Nhìn thấy con gái Zoya xuất hiện, Sakina vui mừng khôn xiết. Cô xúc động đưa Zoya vào trong nhà. Đã lâu không gặp Zoya, Sakina thấy con bé cao hơn rất nhiều và cũng hiểu chuyện hơn trước.
Giờ đây, cô bé Zoya đã biết chủ động trông em trai Hakan giúp mẹ. Cô bé chia sẻ với mẹ cả những việc nhỏ nhất, mỗi khi Hakan khóc quấy. Zoya cũng biết dùng đồ chơi để dỗ em. Vì vài ngày nữa Sakina sẽ đi xa, nên hôm nay, ba mẹ con phải ra phố mua sắm những thứ cần thiết cho chuyến đi. Sakina cẩn thận ghi ra giấy những món đồ cần mua, để khi ra phố không bị sót món nào. Trở về nhà, gương mặt Zoya đầy ắp nụ cười. Tóc cô bé cũng được buộc gọn gàng, không còn rối bời như những ngày ở cùng Karim. Chuẩn bị mọi thứ đầy đủ, Sakina đưa hai con cùng ra phố. Đầu tiên, Sakina ghé vào một cửa hàng bán cờ. Cô định mua một lá cờ để mang theo trong chuyến đi Karbala. Trong lúc Sakina mua cờ, Zoya cũng vào cửa hàng để chọn cho mình một chiếc trống nhỏ. Cầm chiếc trống nhỏ trên tay, Zoya cười rạng rỡ. Ở bên mẹ, Zoya cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Suốt đường đi, cô bé vui vẻ gõ chiếc trống nhỏ của mình. Sau đó, Sakina lại đưa các con đến một cửa hàng thực phẩm để chuẩn bị cho chuyến đi xa sắp tới. Sakina muốn mua đủ những thực phẩm cần dùng. Ở trong cửa hàng, Sakina cũng để Zoya chọn vài món mà cô bé thích. Vì đã lâu không được ở bên các con, Sakina luôn cảm thấy mình còn nợ các con quá nhiều. Vì vậy, cô chỉ muốn cố gắng bù đắp cho chúng. Mua sắm xong, xe của Sakina vẫn chưa đến. Cô đành dẫn các con ngồi nghỉ trên bậc đá bên đường. Dù Sakina không có điều kiện đưa các con đến những nơi tốt đẹp hơn, và cuộc sống vẫn còn nhiều thiếu thốn, nhưng chỉ cần được ở cạnh mẹ, bọn trẻ đã rất vui rồi. Trong lòng các con, nơi nào có mẹ, nơi đó mới là nhà. Một lúc lâu sau, người tài xế cũng đã đến. Mua xong mọi thứ, Sakina liền đưa các con trở về nhà. Vừa về đến nhà, Zoya đã rất ngoan ngoãn, giúp mẹ dỡ những món đồ vừa mua xuống. Vì hôm nay Zoya đã trở về, tâm trạng của Sakina cũng vui vẻ hơn rất nhiều. Suốt cả ngày, nụ cười luôn nở rạng trên gương mặt cô. Trở về nhà, Sakina lấy ra những thức ăn vừa mua ở ngoài phố. Sau cả ngày đói bụng, hai mẹ con cũng bắt đầu dùng bữa trưa. Dù bữa ăn khá đơn sơ, nhưng Sakina ăn rất ngon miệng. Chỉ bởi đứa con của cô cuối cùng cũng đã trở về bên mẹ. Ngồi cạnh đó, bé Hakan cũng háo hức, muốn nếm thử những món ăn trước mắt. Ăn xong, Zoya lại ngoan ngoãn ra sân tưới nước cho hoa, rau và cây cối. Có lẽ trong lòng Zoya, cô bé chỉ muốn dùng cách này để được ở lại bên mẹ lâu hơn.